Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, chúng ta sẽ đến với bộ phim Người đẹp ngủ trong rừng. Nội dung phim kể về một cô sinh viên trẻ làm rất nhiều việc nhưng vẫn không đủ tiền trả học phí và trang trải cho cuộc sống. Cuối cùng, cô chấp nhận công việc ngủ với một người đàn ông lớn tuổi giàu có để thỏa mãn nhu cầu vật chất của bản thân. Lucy, cũng như bao sinh viên khác đang gặp khó khăn về tài chính. Cô ấy có một công việc bán thời gian tại một nhà hàng, nơi cô ấy làm việc vào buổi tối sau giờ học. Vào ban ngày, cô ấy có một công việc khác tại một văn phòng. Mặc dù có hai công việc, cô ấy không kiếm đủ tiền để trả học phí và tiền thuê nhà. Vì vậy, cô ấy thường tham gia làm đề tài nghiên cứu về các thí nghiệm y tế có trả tiền tại phòng thí nghiệm khoa học. Nơi cô ấy trải qua rất nhiều khó chịu chỉ để kiếm thêm chút tiền có thể giúp đỡ mình. Trên đường về nhà, Lucy quyết định trả lời một quảng cáo cho một công việc ngắn hạn mà cô đã thấy trong bài báo dành cho sinh viên. Cô ấy gọi đến số điện thoại trên quảng cáo và được hỏi một số câu hỏi về ngoại hình của mình. Lucy sau đó được yêu cầu xuất hiện tại văn phòng để phỏng vấn. Cô ấy mặc một chiếc váy ngắn cũn cỡn theo yêu cầu đi phỏng vấn. Cô ấy được đưa đến một căn phòng, nơi cô ấy gặp Clara, người khen cô ấy xinh đẹp và sau đó giới thiệu cho cô ấy về công việc cô ấy sẽ làm. Clara điều hành một dịch vụ nơi những phụ nữ trẻ làm hầu bàn tại các cơ sở tư nhân. Cô ấy nói với Lucy rằng công việc đòi hỏi cô ấy phải phục vụ như một cô hầu bàn chỉ nán lại trong các bữa tiệc riêng tư chủ yếu do nam giới tổ chức. Cô nói thêm rằng công việc có khả năng thăng tiến và mức lương là $250 một giờ. Nghe thấy mức lương khủng mà cô ấy sẽ nhận được, Lucy vui vẻ chấp nhận lời đề nghị làm việc. Clara sau đó nói với cô ấy rằng công việc dựa trên sự tin tưởng lẫn nhau và sự quyết tâm. Nếu cô ấy bị phát hiện phá vỡ niềm tin, cô ấy sẽ phải đối mặt với hình phạt nặng. Clara cũng đảm bảo với cô rằng những người đàn ông sẽ không làm hại cô gái nhỏ, và công việc của cô chỉ là phục vụ trong các bữa tiệc. Lucy sau đó được yêu cầu cởi quần áo của mình, sau đó một người đàn ông vào phòng và kiểm tra cơ thể cô. Cô ấy có vẻ phù hợp với công việc này, và trước khi rời đi, Clara đã đặt cho cô ấy một cái tên mới cho công việc. Khi làm việc, Lucy sẽ được biết đến với cái tên Sarah. Không lâu sau, Lucy được gọi cho đêm đầu tiên đi làm. Một người đàn ông đến đón cô và đưa cô đến địa điểm. Ở đó, cô gặp Sophie, trưởng nhóm tiếp viên. Sophie yêu cầu Lucy vào phòng, trang điểm và mặc quần áo đi làm. Sau đó, chúng tôi thấy tất cả các nữ phục vụ trong nhà bếp, nơi Lucy là người duy nhất mặc đồ trắng trong khi các cô gái khác mặc nội y màu đen hở hang hơn. Vài giây sau, một nhóm ông già đến và Lucy bắt đầu phục vụ từng người một. Bữa tối diễn ra suôn sẻ, nhưng khi Lucy bắt đầu phục vụ rượu brandy cho những người đàn ông đó, một trong số họ đã cố tình đuổi cô đi. Sau đó, người đàn ông tổ chức sự kiện giúp cô và nói cô đừng lo lắng. Khi sự kiện riêng tư kết thúc, Sophie khen ngợi Lucy về công việc đầu tiên của cô. Và đưa cho cô một phong bì chứa đầy tiền mặt để thanh toán. Sau khi trở về nhà, Lucy châm một điếu thuốc và nhìn vào số tiền cô kiếm được ngay sau buổi đầu tiên làm nhân viên phục vụ mặc nội y, sau đó, cô ấy nhặt một trong những tờ tiền và đốt nó để giữ niềm tự hào của mình. Sáng hôm sau, cô ấy tiếp tục công việc văn phòng của mình. Nhưng, cô ấy có vẻ ít nghiêm túc hơn với công việc này. Vì cô ấy đã nhận được một mức lương cao hơn, chẳng bao lâu, cô ấy được gọi cho một ca khác trong một bữa tiệc riêng. Lucy hỏi Sophie về việc cô ấy đã làm việc này được bao lâu, nhưng Sophie không cho cô ấy câu trả lời. Ngày hôm sau, cô ấy đến nhà bạn trai cô, Bertman. Trong khi Bertman đang chuẩn bị cà phê cho cô ấy, Lucy hỏi liệu anh có kết hôn với cô ấy không? Bertman nói với cô ấy rằng anh ấy sẵn sàng. Khi nghe câu trả lời của anh ấy, Lucy bắt đầu khóc, có thể vì cô ấy cảm thấy xấu hổ về bản thân hoặc vì cô ấy cảm thấy có lỗi với Bertman. Một ngày nọ trên đường đến lớp, Lucy nhận được cuộc gọi từ trợ lý của Clara, người đề nghị thăng chức cho cô. Lucy hỏi về những gì cô ấy cần phải làm và số tiền cô ấy sẽ được trả. Khi nhận được câu trả lời của mình, cô ấy nhanh chóng chấp nhận lời đề nghị. Một người lái xe đến đón cô như thường lệ. Cô ấy được đưa đến một biệt thự, và trong khi bước vào đó, cô ấy nhìn thấy một cô gái được đưa vào trong một chiếc xe hơi. Sau đó, khi cô ấy đã sẵn sàng và gặp Clara, cô ấy đã được thông báo tóm tắt về công việc mới của mình. Clara đưa cho cô ấy một tách trà và nói với cô ấy rằng cô ấy sẽ tự nguyện dùng thuốc an thần và sau đó cô ấy sẽ phải ngủ với khách hàng nam của mình. Khách hàng chỉ được phép vuốt ve và âu yếm cô ấy. Cô ấy đang nằm trên giường. Vài giây sau, Clara bước vào phòng cùng một người cũ, người đã giúp Lucy vào ca đầu tiên của cô với tư cách là nhân viên phục vụ bữa tiệc riêng. Người đàn ông nói chuyện với Clara khi cả hai ngồi trên giường. Clara nhắc nhở người đàn ông về các quy tắc và sau đó rời đi.
Sau khi Clara rời đi, ông lão cởi bỏ quần áo và nằm bên cạnh Lucy. Ông nhẹ nhàng vuốt ve khắp cơ thể Lucy trong khi cô không còn biết chuyện gì đang xảy ra. Sau đó, khi cô ấy tỉnh lại, cô ấy bị đuổi khỏi biệt thự. Khi cô ấy trở về nhà, cô em gái và gã bạn trai muốn đuổi Lucy ra khỏi nhà vì cô chưa trả tiền thuê nhà. Bây giờ, Lucy đã có tiền để trả tiền thuê nhà. Nhưng cô ấy vẫn quyết định ra đi. Cô ấy đến một văn phòng bất động sản. Lucy có đủ tiền nên cô ấy mua một căn hộ đẹp cho mình. Sau khi tiêu một số tiền lớn, Lucy gọi cho Clara và hỏi liệu cô ấy có thể đặt thêm các cuộc hẹn cho cô ấy không. Không còn bao nhiêu tiền, cô quay lại làm tình nguyện viên y tế để được trả một số tiền nhỏ. Trong quá trình thử nghiệm, Lucy nhận được cuộc gọi từ Clara về cuộc hẹn tiếp theo của cô. Cô ấy lao ra khỏi phòng thí nghiệm và sau đó cô ấy lại nhận công việc nằm bất tỉnh trên giường. Clara tham gia với một khách hàng mới, người tình cờ lại là người đã cố tình lừa cô trước đây. Như thường lệ, Clara nhắc nhở anh về các quy tắc và rời khỏi phòng. Sau khi Clara rời đi, người đàn ông cởi quần áo và bắt đầu xem xét cơ thể của Lucy. Không giống như khách hàng đầu tiên của cô, người này rất thô bạo với Lucy khi cô nằm bất tỉnh. Lucy rời khỏi dinh thự sau khi thức dậy và đi học. Sau đó, cô ấy nhận được một cuộc gọi từ bạn trai và rời khỏi lớp học một cách vội vàng. Khi đến nhà anh, cô phát hiện ra rằng anh đã tự dùng thuốc giảm đau và đã chết trên giường của mình. Sau đó, chúng ta thấy Lucy trên giường bất tỉnh như thường lệ. Clara bước vào với một khách hàng khác và nhắc anh ta về quy tắc rằng anh ta không được móc nối với cô ấy và sẽ không để lại bất kỳ dấu vết nào trên cơ thể cô ấy. Tò mò về những việc xảy ra sau khi cô ngủ, cô ấy đi vào một cửa hàng điện tử để lấy một chiếc máy ảnh. Lucy đặt chiếc máy ảnh vào một chiếc hộp. Cô ấy dự định sử dụng nó trong cuộc hẹn tiếp theo để xem những gì thực sự đang xảy ra với mình. Trong buổi làm việc tiếp theo, sau khi về đến biệt thự, Lucy chuẩn bị như thường lệ và ngồi bên cạnh Clara. Lucy mong muốn một lần nhìn thấy những gì sẽ xảy ra với cô ấy khi cô đang ngủ. Clara từ chối vì phải bảo mật danh tính của khách hàng và tránh cho họ nguy cơ bị tống tiền. Lucy cầu xin nhưng Clara nhất quyết không cho phép. Lucy sau đó uống trà an thần và đi ngủ, nhưng trước khi bất tỉnh hoàn toàn, cô ấy đã cố gắng đặt camera bí mật bên trong phòng. Clara bước vào cùng một người đàn ông mà Lucy đã gặp đầu tiên. Người đàn ông yêu cầu Clara đưa cho anh ta loại trà an thần đã được đưa cho Lucy. Clara đưa cho anh ta tách trà, và ông già uống hết. Sau đó Clara để họ một mình trong phòng. Sáng hôm sau, Clara vào phòng để kiểm tra Lucy và người đàn ông vì không ai trong số họ thức dậy. Cô ấy mở cửa sổ và kiểm tra mạch của người đàn ông. Nhưng ông lão đã chết. Clara ngồi trên mép giường và suy nghĩ. Sau đó, cô ấy nhận thấy rằng Lucy vẫn chưa thức dậy. Cô ấy cố gắng đánh thức Lucy, nhưng Lucy không phản ứng vì cô ấy cũng đã sử dụng quá liều thuốc an thần. Clara cuối cùng cũng có thể hồi sức cho cô ấy bằng cách hô hấp nhân tạo. Lucy tỉnh dậy và nhìn thấy xác chết bên cạnh. Cô ấy bắt đầu khóc và hét lên sau khi biết mình đã trở thành một phần của nó. Bộ phim kết thúc với cảnh quay được ghi lại bởi chiếc máy quay bí mật. Tóm tắt đến đây thôi. Các tình yêu đừng quên nhấn nút đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn và chào tạm biệt các chim non.